Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và hôm nay chúng ta tiếp tục quay trở lại với series hướng dẫn chơi tất cả những vị tướng ở trong game. Và như các bạn có thể thấy ở trên màn hình, đó chính là Ji Song Ji, một vị tướng quốc dân, một vị tướng mà tất cả những người chơi trong game ai cũng đều muốn sở hữu càng sớm càng tốt. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu sâu hơn về Ji để xem tại sao đây lại là một vị tướng mạnh đến như vậy. Ji Song Ji, hay còn được biết đến với cái tên là Triều Tiên Thái Tổ, có tên khai sinh là Lý Thành Quế và là người đã sáng lập ra nhà Triều Tiên. Và nếu các bạn chưa biết thì ông cũng chính là người đã chấm dứt nhà Cao Câu Ly của huyền thoại Du Mông. Huyền thoại Du Mông là một bộ phim mà chúng ta đã được theo dõi rất là nhiều ở tuổi thơ của các bạn 8x, 9x. Và cũng bật bí thêm, đó là Du Mông là một huyền thoại rất là nổi tiếng ở trong lịch sử, và ông đã lập ra nhà Cao Câu Ly. Và các triều đại phong kiến ở trên thế giới ấy, thì thường chỉ tồn tại được khoảng vài chục năm cho đến vài trăm năm. Thế nhưng có một triều đại mà đã vượt qua tất cả các giới hạn đó và tồn tại lâu nhất ở trên thế giới, đó chính là Cao Câu Ly. Và cuối cùng thì đã bị Ji Song Ji, tức là Lý Thành Quế của chúng ta, một vị tướng của thời Cao Câu Ly, lật đổ và lập lên nhà Triều Tiên. Về cách để các bạn có thể sở hữu được Lý Thành Quế ở trong game, đó là khi mà các bạn đã trải qua 3 vòng xoay recharge ở giai đoạn đầu game thì ngay lập tức các bạn sẽ được sở hữu Ji. Ngoài ra thì về sau các bạn có thể sở hữu Ji ở trong sự kiện lật bài, hoặc là các bạn mua rương hàng ngày. Rất nhiều cách để các bạn có thể sở hữu Ji, và đây là một vị tướng cực kỳ ngon mà các bạn có thể sở hữu từ sớm, dẫn tới việc là giá trị sử dụng lâu dài của vị tướng này có thể nói là cao nhất ở trong game, khi mà có thể sử dụng ở tất cả lĩnh vực. Về bộ skill của Ji Song Ji thì chúng ta có skill 1. Thì ở đây skill 1 của mình đã nâng cấp chuyên môn nên mình sẽ ấn vào skill chuyên môn để mình đọc cho rõ hơn. Đó là skill 1, gây sát thương tối đa cho 5 quân địch trong phạm vi hình quạt, hệ số sát thương 1400. Nếu mà được nhận xét một cách đúng ấy, thì mình nghĩ là 1400 là một con số sát thương trung bình thôi, chứ không phải là con số sát thương cao, nhưng lại gây sát thương cho tới 5 quân địch, và sát thương gây cho mỗi mục tiêu bị giảm 15%. Tức là các bạn mà bắn trúng một mục tiêu thì skill này sẽ gây sát thương cao hơn, nhưng các bạn bắn trúng 2, 3 và tối đa 5 mục tiêu thì skill này sẽ giảm đi khá là nhiều. Khi mà các bạn nâng cấp chuyên môn của Ji thì đây sẽ trở thành một trong những skill mà hiện tại vẫn có thể nói là mạnh bậc nhất của tựa game Drive Kingdom. Về sau này thì các bạn cũng sẽ một con tướng khác có skill hình vòng tròn là Thidora, nhưng mà Thidora gần như không có ai sử dụng để đánh nhau ngoài open field cả, mà chỉ sử dụng để thủ thành. Còn Ji, các bạn sẽ có một vị tướng có khả năng gây sát thương vòng tròn, và đặc biệt hệ số sát thương đã tăng đột biến từ 1400 lên 1700. Đa số những vị tướng cam trong game sẽ có lượng sát thương là khoảng 1700 đến 2000. Thì với một skill vòng tròn diện rộng như vậy thì 1700 là một con sát thương mình rất là cực kỳ cao. Và đặc biệt hơn lại là sát thương vòng tròn là gần như các bạn bắn sẽ trúng, không trúng người này sẽ trúng người khác. Và đây cũng là lý do mà tại sao Ji các bạn lại có thể sử dụng để kéo man rợ rất là tốt. Tại các bạn chỉ kéo 2 con man rợ đứng gần nhau thì skill này ra thì sẽ gần như sẽ chắc chắn sẽ trúng con man rợ khác. Ở skill thứ hai của Ji, chúng ta có skill là cung thuật, tức là đội quân được lãnh đạo bởi chỉ huy này có 10% nhận thêm 100 nộ, và trong 3 giây tiếp theo thì tấn công của toàn bộ đơn vị cung thủ sẽ tăng thêm 100%. Đây là một skill duy nhất của Ji mà liên quan đến cung, mặc dù là một tướng chuyên cung nhưng lại chỉ có một skill này là liên quan đến cung mà thôi. Cái đặc điểm của skill này đó là không có cooldown các bạn, không hề có cooldown. Nếu những vị tướng về sau các bạn sẽ thấy là thường sẽ có giãn cách giữa 2 lần kích skill bị động, ví dụ là 5 giây, 4 giây, 10 giây. Nhưng đối với skill này thì các bạn hoàn toàn có thể là ra 2-3 turn liên tục. Thì đồng thời cái việc ra skill của Ji sẽ rất là đột biến. Các bạn sẽ có một cái điểm tương đương ở cái nhánh tài năng kỹ năng là điểm thiên niên hoang dã này, cũng là 10% cơ hội nhận thêm 100 nộ. Còn ở cái bút thứ hai, các bạn trong 3 giây tiếp theo các bạn sẽ có tấn công của đơn vị cung thủ được tăng thêm 100%. Thì điều này sẽ ảnh hưởng đến đam trắng của đội quân được dẫn bởi Ji. Nhưng nó cũng không thật sự ảnh hưởng, nhất là khi mà Ji là một vị tướng thiên về đam đỏ và chiêu 1 nhiều hơn. Chính vì vậy nên Ji các bạn có thể kẹp với bộ, với kỵ, thậm chí đối với những con tướng như Cleopatra hoặc Sơn Đế ốc cầm xe ấy, các bạn cũng có thể cặp Ji được. Đương nhiên là mang tính chất vui vẻ hơn là chính. Skill thứ ba của Ji là một skill đồn trú. Khi chỉ huy này chỉ huy quân đồn trú của thành phố, tấn công của quân đồn trú và tháp canh được tăng thêm 10%. 10% không phải là một con số lớn vào thời điểm hiện tại, và Ji cũng là một trong những tướng đời đầu. Chính vì vậy skill này hiện tại đã rất là lỗi thời rồi. Nó giống y chang như skill của CM vậy. Thì skill của CM cũng là tăng tấn công của quân đồn trú, và thay vì tăng tấn công tháp canh thì CM sẽ tăng phòng thủ tháp canh. Thì có lẽ là các tướng đời đầu thì cái skill của họ khá là đơn giản và khá là giống nhau, chủ yếu là thay chỉ số giữa công thủ thôi. Skill thứ tư của Ji cũng là một skill làm nên cái thương hiệu của vị tướng này, skill định mệnh.
sát thương của quân đội được lãnh đạo bởi chỉ huy này được tăng thêm 50%, thì ở đây lại có một cái lỗi dịch thuật, đó là sát thương kỹ năng mới đúng. Còn nếu mà sát thương ấy, thì sẽ bao gồm cả sát thương trắng và sát thương đỏ, nhưng sát thương kỹ năng thì chỉ bao gồm sát thương đỏ thôi. Và ở cấp độ max các bạn sẽ được tăng là 50%. Tức là ví dụ các bạn không có skill này thì ví dụ các bạn sử quan vũ đi, các bạn quạt vào một mục tiêu mất 10.000 máu đam đỏ, thì khi có thêm skill này mục tiêu sẽ bị mất 15.000 máu, tức là sẽ cộng thẳng sát thương dựa trên cái sát thương đỏ mà các bạn gây ra. Thì để test cho các bạn xem cụ thể cái việc tăng đam đỏ của Di ở đây nó lợi hại như thế nào, thì mình sẽ sử dụng cho các bạn. Ở đây là mình sẽ sử dụng thương sĩ diệt rồng, và đầu tiên mình sẽ không kẹp Di. Thì về bản chất những skill mà tăng sát thương kỹ năng như vậy ấy, thì các bạn cứ hình dung đơn giản là sát thương đỏ các bạn bình thường hiện lên bao nhiêu, tăng 50% thì các bạn sẽ lấy cái số sát thương đó nhân cho 1,5 là sẽ ra. Đương nhiên là sẽ có ảnh hưởng một chút ở cái việc là số lượng lính hoặc là debuff hoặc là buff gì đó xuất hiện ở trên chiến trường, thì có thể số lượng nó sẽ không chính xác, nhưng về lý thuyết thì là sẽ là nhân lên 1,5. Ở đây chúng ta có thể thấy là thương sĩ diệt rồng ra, các bạn thấy là 130. Ok. Và sau đó mình sẽ đổi là mình sẽ cho thương sĩ diệt rồng kẹp Di vào. Thì các bạn sẽ thấy rằng thương sĩ diệt rồng nãy là 130, các bạn thêm 50% của 130 nữa thì nó sẽ rơi vào đâu đó khoảng tầm 210 sát thương đỏ. Thì tương tự cũng vậy thôi, tất cả những vị tướng gây sát thương đỏ khác như là Quan Vũ, Tôn Tử, Khan, Saladin đều được hưởng lợi từ skill 4 của Di. Các bạn có thể thấy là 211 là tăng 50%. Một lưu ý nữa là skill của thương sĩ diệt rồng là một skill gây sát thương mỗi giây trong 2 giây, tức là một skill sát thương theo thời gian, và cũng được hưởng lợi từ buff tăng sát thương kỹ năng của Di. Về bảng tài năng của Di khi đánh open field thì các bạn có thể tham khảo bảng tài năng mà mình đang sử dụng như thế này. Thì ở đây sẽ có một số điểm lưu ý. Thứ nhất đó là điểm thiên nhiên hoang dã. Thì khi các bạn sở hữu điểm thiên nhiên hoang dã kết hợp với skill 2 của Di thì các bạn sẽ có 2 skill tỷ lệ 10% nhận thêm 100 nộ, và hai yếu tố này sẽ hoạt động hoàn toàn độc lập với nhau. Mình cứ tính đơn giản đi là bình thường các bạn 10 turn các bạn sẽ 10% các bạn ra được một lần. Như vậy thì chu kỳ ra skill của các bạn sẽ từ 10 turn giảm xuống còn 8 turn. Đây là mình nói một cách đơn giản thôi. Và với cái điểm hồi sinh sẽ tiếp tục giúp chu kỳ ra skill của Di ngắn hơn mỗi khi mà Di ra skill xong lượt đầu tiên. Ở đây thì sẽ có một điểm lưu ý, đó là ở nhánh cung thủ thì điểm nọc độc này cũng là một điểm rất là ngon mà gần như tướng cung nào chúng ta cũng nên lấy. Điểm sức mạnh phàm trần, đây là một con dao hai lưỡi khi mà tăng sát thương kỹ năng gây ra, đồng thời cũng tăng sát thương kỹ năng phải chịu lên. Thì cái này gần như là các bạn tùy thuộc vào mỗi người thôi, bởi vì ai mà cảm thấy thích nhiều sát thương hơn thì các bạn chơi điểm này. Nhưng mà đối với mình nhá, thì đa số các bot họ sẽ không nâng điểm này. Có lẽ là bot thì họ cảm thấy rằng cái việc mà gây thêm 6% sát thương kỹ năng mà để mà bị thiệt lính hơn ấy, thì họ không thích. Và cái điểm sức mạnh tiềm tàng này một lần nữa sẽ không có tác dụng ở trên Di. Nhưng nếu các bạn kẹp Di với những vị tướng có khả năng gây sát thương theo thời gian, ví dụ như là Artemisia, ví dụ như là Cyrus, thì các bạn có thể cộng điểm này để những vị tướng phụ đó hưởng cái hiệu ứng mà tăng sát thương kỹ năng thêm. Đồng thời những vị tướng phụ đó như mình đã nói hồi nãy là tiếp tục sẽ được tăng thêm 50% sát thương từ cái skill 4 của Di. Còn nói về cặp tướng với Di thì thật sự Di Song Di là một vị tướng quốc dân của game Rise Kingdom, khi mà các bạn có thể kẹp Di với bất kể một vị tướng nào trong game cũng được, bởi vì Di hoạt động hoàn toàn độc lập so với những vị tướng kia. Nếu như vị tướng chính có khả năng hỗ trợ cho Di thì càng tốt, còn kể cả không sao thì với skill vòng tròn của mình thì Di vẫn có thể hoạt động hoàn toàn độc lập, miễn sao là được chơi game. Thì ở đây mình sẽ chỉ nói một số lựa chọn phổ biến và mình nghĩ rằng hay để cho các bạn lên. Đầu tiên vẫn là một con tướng tím quốc dân khác là con Tôn Tử các bạn ạ. Kết hợp với Tôn Tử, Tôn Tử có skill 1 gây sát thương lan 5 mục tiêu, đồng thời có khả năng hồi nộ. Như vậy thì Tôn Tử và Di sẽ trở thành một bộ đôi đánh open field mà có thể xả skill đánh lan, đồng thời hồi nộ vô cùng khủng khiếp. Nhưng điểm yếu, cả hai vị tướng này cực kỳ mỏng manh và chắc chắn luôn bạn sẽ bị tập trung đánh đầu tiên. Vị tướng tím thứ hai là Bai Ba. Bai Ba là một vị tướng kỵ binh nhưng sở hữu một skill đánh AoE 5 mục tiêu, đồng thời sẽ giảm 50% tốc độ hành quân của mục tiêu trong 2 giây. Điều này cũng giúp cho Di có khả năng bắn trúng 5 mục tiêu đó dễ hơn. Nhưng tương tự như Tôn Tử, Bai Ba cũng có một điểm yếu rất là lớn, đó chính là mỏng manh. Đối với những vị tướng tím cung thì chúng ta có Herman.
là một vị tướng ở skill đơn mục tiêu. Thì hiệu ứng câm lặng của Herman cũng khá là khó chịu, đồng thời giảm nộ của đối phương. Thì khi Herman G mà đánh mục tiêu thì mục tiêu sẽ bị giảm nộ. Còn Herman thì với G sẽ ra skill nhanh hơn. Thì đây cũng là một cái lợi thế trong những việc mà solo 1-1. Nhưng nếu mà tướng cung tím thì mình nghĩ rằng Kusunoki sẽ kết hợp với G hợp hơn rất là nhiều. Bởi vì thứ nhất là Kusunoki có một skill đánh lan. Và việc mà Kusunoki loại bỏ hoàn toàn những hiệu ứng bất lợi ở trên người sẽ giúp G có thể đạt được cái tình trạng tốt nhất để ra skill mạnh nhất. Đối với tướng cam thì có lẽ ở K1, Charlie Martel, G là một cặp đôi mà mình nghĩ rằng là mạnh nhất. Đơn giản bởi vì CM tuy không có khả năng gây sát thương đỏ, nhưng CM lại là một vị tướng cực kỳ trâu. Đặc biệt là kỹ năng thứ nhất của CM, Búp Khiên, sẽ tiếp tục giúp cho cặp đôi CMG trâu hơn, đồng thời lại được thưởng sát thương thêm 30%, khiến cho G ở vị trí tướng phụ bắn ra sẽ rát hơn rất là nhiều. Richard G thì là một lựa chọn mình đã chấp nhận được thôi, nhưng mà sẽ không thể bằng được CMG. Nhưng mà đa số thì khi giai đoạn đầu thì Richard với khả năng hồi máu sẽ được đánh giá cao hơn một chút. Và CM thì các bạn mở chìa vàng thì thường sẽ lên skill chậm hơn, khi mà Richard các bạn sẽ hay đập chọc vào. Thì cũng ở K1 thì chúng ta có hai vị tướng khác kẹp với G rất là mạnh. Thứ nhất là Elsit. Ở KVK1 thì Elsit G rõ ràng là một trong những cặp rally cung rất là mạnh ở trong game. Tuy nhiên thì lại khá nhỏ vì đây là một cặp cung, nên là sẽ bị counter rất là dễ bởi một cặp kỵ mà cực kỳ mạnh ở KVK1, đó là Minamoto và Cao Cao. Đó là một cặp kỵ mà các bot lại rất là hay có, khiến cho cặp Elsit G cũng trở nên bất lợi hơn rất là nhiều. Một vị tướng khác mình cũng tạm gọi là vị tướng K1 đi, đó là Mehmet. Thì Mehmet cũng cung cấp một skill đánh lan 5 mục tiêu, kết hợp với việc mang được nhiều lính hơn và có tăng sát thương kỹ năng, thì cũng khiến cho G Mehmet trở thành một lựa chọn rất là hay. Thì Tomirit kết hợp với G thì lại cũng không thật sự hiệu quả, bởi vì Tomirit thì cần ra skill chậm càng tốt để tích được nhiều độc hơn. Còn đương nhiên cái khả năng mà tích độc ấy cũng giúp cho G bắn thốn hơn. Nhưng mà Tomirit và G cũng là một cặp đôi mà không thật sự là phù hợp. Có lẽ chúng ta cũng sử dụng được ở một cái mức nào đấy thôi. Và cũng trước cây với cây chinh phạt chúng ta có Saladin. Thì Saladin là một vị tướng kỵ binh và kết hợp với G rất là tốt. Và Saladin G cũng có thể sử dụng để thủ nhà, để chống các cặp đam đỏ. Bởi vì Saladin sẽ có một cái khả năng, đó là giảm sát thương kỹ năng phải chịu xuống, khiến cho Saladin G cũng trở thành một cặp đôi rất là khó chịu. Thì như mình đã nói rằng tất cả những vị tướng trong game đều có thể kết hợp với G rất là tốt. Thì các bạn có thể kết hợp là Alex G, Quan Vũ G, rất nhiều vị tướng có thể kết hợp với G, nhưng mình sẽ chỉ nói đến các tướng cung thủ thôi. Đầu tiên là Ramses. Ramses là một vị tướng mà hoàn toàn thiên về đánh open field, khi mà tất cả bộ kỹ năng của Ramses đều tập trung vào việc là đánh open field cũng như boost chỉ số cho cung thủ. Thì Ramses G full cung là một cái gì đó rất là đáng sợ và vẫn là một lựa chọn rất là tốt khi các bạn rally để đánh trong Ark of Osiris, hoặc các bạn rally ở ngoài đồng cũng rất là ok. Tiếp theo là Artemisia. Thì Artemisia khi mà mới ra mắt kết hợp với G, mọi người nói rằng nó không hiệu quả bởi vì Artemisia có khả năng tự câm lặng bản thân, còn G thì lại cần ra skill càng nhiều nhất có thể. Nhưng đây gần như là một cái việc gọi là lùi một bước để tiến 3 bước vậy. Khi mà Artemisia các bạn tự câm lặng bản thân, nhưng trong 5 giây tiếp theo các bạn sẽ tăng thiệt hại gây ra thêm 50%. Như vậy thì kết hợp với skill 4 của G thì cặp cung thủ này có thể gây một lượng sát thương lan cực kỳ lớn. Và điều này đã được thể hiện rất là rõ trong trận chung kết của 60GT và PX34. Các bạn có thể theo dõi clip về trận đấu đó ở góc trên bên phải màn hình của các bạn. Tiếp đó là chúng ta có hai vị tướng cung thế hệ thứ tư, lần lượt là Cyrus và Nebu. Thì cả hai vị tướng này kết hợp với G đều rất là mạnh, nhưng gặp phải một cái điểm yếu, có thể nói là từ xưa đến nay của tất cả cặp cung rồi, đó là việc mà sẽ trở nên mỏng manh hơn rất là nhiều. Khi mà Cyrus sẽ có skill đơn mục tiêu và khiến sát thương mục tiêu nhận vào tăng thêm, thì G ở vị trí tướng phụ sẽ có khả năng bắn thốn hơn. Đồng thời thì chiêu cuối của Cyrus cũng tăng lượng nộ mà nhận được, khiến cho cặp đôi mà Cyrus G cũng trở thành một cặp đôi mà có chu kỳ ra skill cực kỳ ngắn ở trong game. Nhưng mà nếu mà nói về cặp đôi mà được sử dụng nhiều nhất với G ở trên open field hiện tại ở các kỳ KVK chinh phạt, thì các bạn có thể thấy đó chính là Nebu. Thì Nebu có một skill lan 5 mục tiêu, hệ số sát thương 1500, kết hợp với skill 4 của G rất là mạnh, cung cấp khả năng phòng thủ và tốc độ chạy cho cung để giảm đi cái việc mà G là rất là lù đù và mỏng manh. Ngoài ra thì có một lựa chọn cực kỳ đặc biệt và xứng đáng là một trong những cặp mà mạnh nhất đối với G, đó chính là Ethelflaed.
Thì đối với vị tướng này mình đã có một clip hướng dẫn rất là chi tiết, các bạn cũng có thể theo dõi ở góc trên bên trái màn hình của các bạn. Đây là một cặp đôi mà đánh sunset cực kỳ mạnh, đánh open field ổn nếu như mà được bắn. Nhưng mà rất tiếc ở trong game này sẽ có 3 vị tướng mà các bạn sẽ phải làm quen dần. Đó chính là Aethelflaed, Yi và Khan. Là 3 vị tướng này sẽ là 3 vị tướng đầu tiên mà bị đập, bởi vì càng để 3 vị tướng này sống lâu, thiệt hại mà họ gây ra trong giao tranh càng lớn. Nếu các bạn để ý thì nãy giờ mình nói các cặp tướng với Yi thì đa số Yi chỉ xuất hiện ở vị trí tướng phụ. Một phần bởi vì việc Yi ở tướng chính sẽ bị đập đầu tiên. Một phần thứ hai, Yi ở vị trí tướng phụ bởi vì tướng phụ trong game sẽ ra skill chậm hơn tướng chính 2 giây. Thì lúc đó các hiệu ứng debuff từ những vị tướng chính và những cặp đôi khác đã bắt đầu tỏa ra chiến trường. Thì như vậy Yi sẽ bắn thốn hơn. Và vừa rồi là video của mình về vị tướng Yi Song Si, một vị tướng mà tất cả chiếu mới chiếu cũ trong game đều khuyên là phải mắc hết các bạn ạ. Và video của mình đến đây là hết rồi. Nếu các bạn cũng là người yêu thích tựa game Royal Kingdom thì đừng quên cho mình ngay một nút like và đăng ký kênh. Cũng như các bạn có thể bình luận để xem là vị tướng nào sẽ xuất hiện ở trong video hướng dẫn chơi tiếp theo của mình.